Hello, xin chào các tình yêu. Bữa nay người đẹp châu Pha, người đẹp An Giang miền sông nước. Bữa nay là rửa xe nha. Đây, đây, đó. Thấy chưa? Đâu phải là đơn giản là phụ nữ đẹp không đâu, đẹp đúng không? Bây giờ thì cái này nhan sắc vẫn còn nha. Rồi bây giờ là gì vậy? Bà mẹ nó văn chương không có vợ, tội nó biết nghe. Đây, thấy chưa? Ủa chưa? Xin rửa xe. Mình cũng báo giờ cho mấy bạn biết nha. Giờ này là mới có 8 giờ sáng thôi đó nha mấy bạn, mới ngủ dậy thôi đó. Mà hồi đêm hôm mới biết nằm mơ thấy gì nữa. Chắc thấy mạng nước quá, thấy nước là thấy tiền đúng không bạn? Thấy nước là có tiền. Có tiền gây quay qua cái tưởng là gì, cái kể cho mình nghe nó thấy tiền, cái hú hồn hú sáng lên ôm xe. Cây đó xong lấy ra, cái cây trong nhà nó xong lấy ra.
rất là kỳ công nha các bạn. Nếu có ai muốn rửa xe hay là làm cái gì nhớ inbox em nha. Số điện thoại 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay. If you want to call us, you can inbox me and call me. Okay. Kelly to service for everyone. If everyone to friend for Kelly in the Facebook, please come to come to đâu? Come to nhà, come to nhà 1 2 3 4 34 33 3338 Avenue South. Kelly phone number, please. Kelly phone number 206 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, and that's it. Phone number. KZ là what? What the KZ? You try, you find you now? You try, you find you now? Quay video, quay my video. Quay video hả? Rồi được chưa? Ui. Được chưa? Dặn lắm nè. Bằng chạy già nó lấy bằng chạy già nó ra liền xa chạy nằm mà ngon bị mấy kêu nhúng xà bông trước cho nó thấm trước. Amazon nó có chạy xịn như này mà không biết cái tên của nó đâu, mình đâu có biết. Nó quảng cáo lẹ quá không có biết coi cái tên. Nó quảng cáo mà nó giờ như sao nó quảng cáo nó sợ mất, sợ người ta biết người ta mua nhiều với mất công nó giàu quá. Dạ chừng mẹ thấy cái chai xịn cái mà cuối nó nhăn ra quảng cáo hay vậy. Rồi sạch nha. Ok. Rồi ready, come on. Người này là làm việc coi như là siêng bất tử, lúc nào là làm lúc nấy nha các bạn nha. Chứ không phải là muốn làm là làm đâu, cái chuyện đơn giản đâu đó. Ở đâu cũng vậy nha các bạn nha. Ở đâu cũng phải làm hết trơn, cái tay làm thì hàm nhai nha. Tai ngưng là miệng gớt nha. Vào đâu những kẻ ngủ trưa, sang đâu những kẻ tờ lưa tối ngày.
đâu ra được hàng đồng vậy mà trời. Tiền đổi làm cái nhà làm nhà xăng mất đường nào quên chết mẹ mở cái cốp chết mẹ nó mở cái nắp xăng để lên trả cho nó này mở cái cốp này ra nè. Đẩy luôn các bạn ơi.
quay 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 quay.